Đây là câu trả lời cho một số khách hàng hay hỏi về sao giá pin nóng bên em cao thế. Như trong video, khối pin ở giữa là khối pin của máy rửa xe, khách mang đến đóng lại. Sau khi tư vấn thì khách đã mua cục pin mới của bên em. Và cái khối pin bên cạnh, đây là khối 10 cell Samsung 20R sử dụng mạch 5S65A. Còn khối bên này là khối 10 cell Sony VTC4 sử dụng mạch 5S65A chất lượng. Các bác nhìn mạch và cell pin thì các bác biết tại sao pin đóng lại có giá như vậy. Xin cảm ơn.